trước đây có lời mẹ hát ngọt bùi hôm nay. Hát gào làng ta có bao tháng bảy, có mưa tháng ba, giọt mồ hôi xa nhưng chưa tháng sau. Nước như ai nấu chết cá cờ, cua ngoi lên bờ mẹ em xuống cây. Má ở nhà giữ gìn sức khỏe nha má. Thằng khỉ này, má mạnh cùi cụi mà phải lo cái gì? Nghe, đồng chí Hoàng nhận lệnh vào trong chiến khu, cố gắng hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ được giao, đừng bận tâm lo nghĩ gì cho má. Rõ chưa? Rõ. Rõ chưa? Rõ. Khi thư này tới tay mẹ, con đã nằm sâu trong lòng đất thành cổ. Mẹ ơi, khi nước nhà thống nhất, mẹ đón con về nhé. Con đi, mẹ ở lại trăm tuổi bạc đầu.